That was beautiful. So now you will recall from what you've heard that the Vietnamese community were granted an opportunity at both federal and state level several years ago, and I'd like to invite Mr. Han Do and Mrs. Kim Buổi to come on stage to provide you with an update on this exciting project so far. Please welcome them. Chúng ta được biết là Bảo tàng Việt Nam đã nhận được sự giúp đỡ tài chính của liên bang lẫn tiểu bang để hỗ trợ cho việc xây dựng Viện Bảo tàng. Xin được giới thiệu ông Anh Đỗ và bà Kim Buổi sẽ trình bày diễn tiến cũng như là cung cấp cập nhật về việc xây dựng Viện Bảo tàng. Good afternoon. I'd like to begin with the acknowledgement. We meet on the traditional lands of the Kulin nation, and I pay respect to elders past, present, and emerging. Kính chào quý đồng hương, kính chào tất cả quý vị quan khách. Chúng ta đang họp mặt trên vùng đất truyền thống Kulin của người thổ dân. Tôi xin bày tỏ lòng kính trọng của tôi đối với các bậc trưởng lão đã khuất, hiện tại và tương lai. The Vietnamese Museum Australia project is a realization of a 20 years dream. Viện Bảo tàng Người Việt tự do Úc Châu là một hoài bão đã được ấp ủ hơn 20 năm qua của cộng đồng người Việt tự do và là một dự án toàn thể cộng đồng người Việt tại Úc. The 18th September 2019, the Vietnamese Museum Australia (VMA) registered the ISIC as a public company limited by guarantee. Hôm nay chúng tôi xin được trình bày cùng quý vị diễn tiến của Viện Bảo tàng Người Việt tự do Úc Châu. 18 tháng 9 2019, cộng đồng người Việt tự do Victoria VCA Vic cùng với cộng đồng người Việt tự do liên bang VCA liên bang nộp đơn đăng bạ với ASIC thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn có bảo chứng công ty Viện Bảo tàng Người Việt tự do Úc Châu hay Vietnamese Museum Australia Limited, tạm gọi là VMA. Theo như hồ sơ đồ trên màn ảnh, VMA thuộc quyền sở hữu của VCA và VCA Vic. On the 9th July 2019, Vietnamese Museum Holding registered the trustee charity fund to accept public gifts and donations. 9 tháng 7 2019, VCA Vic đã thành lập công ty Vietnamese Museum Holding Limited, một công ty từ thiện để được hưởng quy chế khấu trừ thuế. On the 30th August 2020, land purchase at Footray site with the price of $2 million and the 200,000 deposit to Melbourne City Council. 30 tháng 8 2020, VMA ký hợp đồng mua mảnh đất tại Footray với thành phố Melbourne trị giá $2 triệu. On the 18th of February 2021, the Deed Innovation site transferred the responsibility of the Victorian Government funding agreement and the obligation to the VMA from the VCA Vic. 18 tháng 2 2021, VMA ký hợp đồng với Bộ Gia đình, Công bằng và Gia cư Victoria nhận trách nhiệm điều hành xây dựng, trách nhiệm quản lý tài chính và trách nhiệm báo cáo diễn tiến dự án cho chính phủ theo như các điều lệ trong hợp đồng tài trợ của cộng đồng người Việt tự do Úc Châu đã ký kết với chính phủ. Cũng xin thưa cùng quý vị đồng hương, hợp đồng bàn giao này không phải là hợp đồng bàn giao quyền sở hữu. On the 16th of September 2021, VMA had completed the MCIF grant agreement. 16 tháng 9 2021, VMA đã hoàn tất hợp đồng MCIF với chính phủ Victoria. We are fortunate to have the government
provided funding for the VMI project. Victorian government contribution 4.45 million, and the federal government contributed 5 million. Viện Bảo tàng và cộng đồng người Việt tại Úc rất được hân hạnh chính phủ tiểu bang Victoria và chính phủ liên bang Úc tài trợ 4.450.000 cho phần của Victoria và 5 triệu phần của Bộ Hạ tầng cơ sở giao thông phát triển khu vực và đường xá của tỉnh liên bang. Community funding, although this COVID, we still do the best we can, and the community funding generated so far is over $537,000, and the fundraising from the Vietnamese community in Queensland generated over 62,000, and the pledges from the big donors have generated 350,000. Dù việc đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng rất nặng nề đến tất cả mọi hoạt động của Viện Bảo tàng, nhất là chương trình gây quỹ, Viện Bảo tàng đã phải hủy bỏ các chương trình gây quỹ bởi sắc lệnh buộc đóng cửa vì Covid của chính phủ. Tuy nhiên, cộng đồng chúng ta vẫn cố gắng hết sức để gây được một số tiền là trên 537.000 trong 2 năm qua. Riêng cộng đồng Queensland đã quyên được trên 62.000, và một số mạnh thường quân, tạm gọi là hội 50 cây, đã ký hợp đồng đóng góp 350.000. And as you all know, that COVID-19 has impact on all of us, and VMI has been heavily impacted on fundraising activities. Many Vietnamese small and family-run business struggle to survive, let alone to donate money. The lockdown has also caused many of the fundraising activities to be cancelled. Expenses. Community fund spending on architecture design, 194,583. The land budget deposit 200,000, and the proposal is over 131,000. But this is only the amount accepted by the agreement. The actual proposal that we got from all the company and consultants assisting us is over 500,000 so far. Tính đến ngày hôm nay, tổng số chi tiêu từ nguồn tài trợ MCRF và phần đóng góp của cộng đồng lên đến 1.275.697 đồng, kể cả chi phí cố vấn kỹ thuật, tiền đặt cọc mua đất và phần đóng góp thiện nguyện tương đương trên hàng trăm ngàn như tiền cố vấn luật pháp chẳng hạn. Cũng xin thưa cùng quý vị đồng hương là Viện Bảo tàng đã được nhiều công ty cố vấn tin tưởng và hỗ trợ gọi là free trên 500.000 đô la. Victorian government, the MCIF grant spending on the architecture design is 750,000. As I mentioned before, we have completed that funding agreement, and the total spending for the VMI project so far is 1,275,697. The architecture design have gone through 3 stages. August 2020, we have completed concept design. October 2020 with the schematic design, and the design development has been approved by the board on February 2021. Ongoing, the town planning application, the initial submitted on the November 2020, and we recently resubmitted the draft planning to the council to address the neighbor objections. Dù đang bị ảnh hưởng rất nặng của đại dịch, Ban thiết kế và xây dựng vẫn tiếp tục làm việc và được Hội đồng Quản trị phê chuẩn. Thứ nhất là giai đoạn thiết kế khái niệm, giai đoạn thiết kế sơ đồ, giai đoạn khai triển thiết kế, và 23 tháng 11 năm 2020
đã đệ đơn lên thành phố Melbourne xin giấy phép thiết kế đợt đầu, và gần đây ngày 17 tháng 12 2021 đã nộp đơn đợt 2, trong đó có phần chỉnh đổi bản vẽ cho phù hợp với những đề nghị của Hội đồng thành phố. The construction cost, the total cost of the project phase 1 is 17 million. That comprises of the building cost of 14.3 million, the land 2.2 million, all GST inclusive, levies and utilities of 500,000. And the phase 2 construction does for the memorial garden in the shrine is 3 million for the fully fit out, or cold shelf is 1.79 million. Trong giai đoạn khai triển thiết kế, Viện Bảo tàng đã có bản ước chi cho công trình xây cất như sau. Thứ nhất là giai đoạn 1 là 17 triệu kể cả tiền đất và chi phí hành chánh và tiền vật liệu. Giai đoạn 2 xây dựng đền thờ quốc tổ và vườn tưởng niệm. Nếu mà chúng ta hoàn tất 100%, số tiền sẽ lên 3 triệu. Nếu mà chúng ta chỉ xây đền thờ quốc tổ không có phần trang trí là 1.790.000. So these are the companies working with the VMA during the architecture design phases. Và trên màn ảnh chúng tôi xin được giới thiệu các công ty cố vấn kỹ thuật và luật pháp trong giai đoạn thiết kế Viện Bảo tàng. We're not only doing the fundraisings, the project operations. We've done preparation. So once the museum open, then we're ready. So the other works that are currently underway, the project development, operations process to ensure the activity are defined and documented for continuity and smooth operations, and the draft education framework. Trong thời gian 2 năm Covid, ngoài việc xúc tiến thủ tục xin giấy phép xây cất, Viện Bảo tàng vẫn hoạt động trong những lĩnh vực khác như sau: khai triển các chính sách và thủ tục của Viện Bảo tàng hầu có thể thống nhất, hợp thức hóa mọi hoạt động, soạn bản dự thảo chương trình giáo dục, cũng như tuyển thêm thiện nguyện viên trong các ngành chuyên môn khác nhau. Project schedule, planning, design, constructions. With plan that we made this year, tender process and selection of service provider, August, award building contract, and October 2022, construction commencement. Next year, by end of the 2023, the construction, practical completions, and in 2024, that the whole year we'll do the fit-out exhibition work, and late 2024, we'll lay out the fitting, building the dedication wall. And 2025, that grand opening April 2025, that would mark the 50 years of anniversary of the Vietnamese settlement in Australia. Theo đúng kế hoạch thì Viện Bảo tàng dự trù sẽ gọi thầu, khởi công xây cất vào cuối tháng 10 năm nay và mở cửa khánh thành Viện Bảo tàng vào tháng 4 2025 để đánh dấu 50 năm định cư của người Việt tị nạn tại Úc. The schedule planning fundraising, we have many fundraising programs in the last 2 years, but most of them were cancelled due to COVID. Looking ahead, we're going to have the One Family, One Brick fundraising program, which the second part of the presentation will give you more information. Donation teams, pledging program, corporate dinner, name and right, individual and corporate philanthropy, community fundraising program, community gala dinner, raffle ticket, and as you just heard before, Will mentioned about the commemorative con, and we're working on that, and thank you for Will mentioning that. Để có đủ ngân khoản xây cất, Viện Bảo tàng đã có những chương trình gây quỹ như sau. Chương trình Mỗi gia đình một viên gạch
thì chút nữa Hải Diệu sẽ giới thiệu cùng quý vị một cách rõ rệt hơn. Lắc lon, chương trình hứa đóng góp, buổi gây quỹ dành cho thương gia và doanh nhân, gây quỹ qua chương trình quyền đặt tên và mệnh thường quân cá nhân hay doanh nghiệp, các chương trình gây quỹ cộng đồng, dạ tiệc gây quỹ và xổ số. Và như quý vị vừa nghe cái chương trình gọi là đồng tiền kỷ niệm mà ông Bill Trình vừa nhắc tới. What are the social benefits of the Vietnamese Museum Australia? So it's bringing vibrancy to the area, promoting the local economy. Once established, provide a space to meet, encourage tourism, bring the vibrancy to the area, provide education center, protect, preserve, and maintain a collection of artifacts and stories of the Vietnamese refugee diaspora. Công trình Viện Bảo tàng trong lúc cũng như sau khi xây xong sẽ tạo công ăn việc làm, sẽ mời gọi khách du lịch không những trong Victoria mà luôn cả toàn Úc và hải ngoại, mang lại sinh khí sống động cho Melbourne nói chung và Footscray nói riêng, thu hút thiện nguyện viên và nhân tài, tạo nên nơi để gặp gỡ, để học hỏi và nơi để duy trì, sưu tầm, bảo tồn di vật và câu chuyện của người Việt tha hương. The economic values of the Vietnamese Museum Australia during the construction can be where about 320 to 330 jobs can be directly created from this project. Employment and economic opportunity to be generated from the services and consumable. Post-construction, we estimate that about 25,000 to 33,000 visits are expected annually, with many come over from Australia, overseas, and about 5 to 6 jobs in addition to the contractor and volunteer, and 10 to 20 casual jobs directly created from the event function of the multicultural hall. Thank you everyone. Thank you everyone. Thank you, Han and Go Kim. Now, I have been given the graveyard shift, and I have been asked by the Director of Fundraising, Mr. Luckland, to provide you with some information on our donor recognition program. So you may be wondering how you can help further, big or small, to communicate our powerful stories for education, study and enjoyment. Have you ever thought about what legacy you would like to leave back? Many people do at different stages of their lives for different reasons. I believe that many of you here today are connected to the fact that the museum can help you leave a legacy, be it sharing your story, donating an artefact, or supporting the recognition program. There are many, many more ways for you to contribute to our legacy and give back to our community. Here are some examples of what's possible with the recognition program. So the image that you see here at the moment is an impression of what the donor recognition wall will look like, and each of the plaques will have a different personalised message. Our first bronze tier might be your name, or it might be a sentence that means something to you, or it could be some legacy of yours. Now in the middle tier, which is a contribution from 2000 and above,
will give you more opportunities to customize your message. And then you'll see here, as the tiers grow, there is more opportunity to customize and represent something which is really, really meaningful. So we've just used an example of Rolled. So thanks, Rolled, for allowing us to steal your logo. Now finally, you'll see that this can extend to something really wonderful and can be customized even further as well. Elvis is just going to translate what I just said. Dạ, tôi được ông Lộc Lan, giám đốc phụ trách việc gây quỹ, để nói về chương trình ghi nhận và cảm ơn sự đóng góp. Quý vị có bao giờ nghĩ đến việc mình sẽ để lại những gì? Viện Bảo tàng có thể giúp cho quý vị để lại di sản như thuật lại những câu chuyện tị nạn, kỷ vật, ủng hộ tài chánh. Có nhiều phương cách để bảo tồn di sản và đóng góp cho cộng đồng chúng ta. Sau đây là những ví dụ. Now, if any of this is of interest to you, please get in touch with anyone you know on the committee today. Talk to Mr. Locklam, Mrs. Beha, Mr. Andy Tran, or Mr. Din Nguyen. And please, your participation will help us preserve the heritage for the generations to come so that they too can learn of who they are and how they came to be. Nếu muốn đóng góp về tài chánh, xin hãy liên lạc với ông Lộc Lan, Andy Trần, Định Nguyễn và bà Bế Hà. Sự tham gia và đóng góp của quý vị sẽ giúp chúng ta bảo tồn được di sản của chúng ta và cũng để các thế hệ tương lai biết được các thế cha, ông, bà tại sao lại đến đây và đến bằng cách nào. And of course, there is other non-financial ways that you could help that would mean so much to us. So the first one is please let anyone you know who may be relevant about this opportunity to get involved and share what you have heard today. I myself heard from a dad at the school. He was an architect at the Victorian government and was so excited about the project, and if it wasn't for him, I wouldn't be here today and I wouldn't be involved in helping out. Now secondly, if you could please introduce us to people who you know that might be able to help with relevant skills and experience. We're wanting to meet more PR, more marketing specialists, more people that can help us build out the awareness through social media. Due to funding, we think that that will be able to help us expand our reach. And then finally, if I could please ask you to pull out your phones. If you're on LinkedIn or you're on Facebook, if I could please ask you to search the Vietnamese Museum of Australia, and if you can please follow and like us. And as we build out our engagement plan and as we build out our message and our progress, we'd love for you to help share the message by liking us, by sharing it to your networks, and anything that is easy for you through that network. And we're hoping to reach 20,000 likes in the next couple of years. Có nhiều phương thức để quý vị có thể hỗ trợ. Một, liên lạc với chúng ta và cho biết là quý vị muốn hỗ trợ. Hai, cho biết quý vị hỗ trợ như thế nào. Ví dụ như đóng góp về khả năng chuyên môn. Và ba, theo dõi những tin tức phổ biến qua các phương tiện truyền thống. Thank you very much on behalf of the board, the project management team and the committee. I would like to thank you and acknowledge your generosity of time and the people who have made today such a wonderful event. In particular, Auntie Zeta Thompson, Mr. Ian McPhee AO, Frank Cheng and the Happy Reception venue, and your staff for your wonderful hospitality today. The Dual Identity Leadership Program, the Ao Yai Dance and Costume Supply, Mi Phước and Diem Nguyen, our wonderful speakers, our board and project management office, and of course our past and present volunteers. We greatly appreciate your support today. We hope you have a wonderful weekend, and we look forward to seeing you again at our next event, which is a fundraiser on the 20th of March, Sunday. Please listen out and with that information. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Vinh dự đại diện cho Hội đồng Quản trị, Ban điều hành, các tiểu ban. Tôi xin được cảm ơn Auntie Zeta Thompson, ông Ian McPhee, ông giám đốc Happy Reception, cùng đình và nhân viên,
chương trình lãnh đạo hai nguồn gốc, các cô Mỹ Phước, Diệp Nguyễn và ban trình diễn. Tất cả quý vị đã phát biểu, các cựu thành viên và thiện nguyện viên. Xin chúc quý vị một cuối tuần thật vui vẻ. Hẹn gặp lại trong các buổi lễ hoặc các hoạt động sinh hoạt tới của Viện Bảo Tàng, nhất là đêm buổi ngày nghỉ vào 20 tháng 3 năm nay. Thank you very much, everyone. Have a great weekend. Thank you to our MC. We have done a wonderful job today. Thank you. Dạ, xin mời quý vị lên sân khấu để chụp một tấm hình. Dạ, mọi người đều lên hết. Xin cảm ơn.